Quý khán giả đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay để cùng điểm qua các tin tức quốc tế cập nhật. Tiếp tục diễn biến chiến sự Đông Âu, tình hình tiền tuyến miền đông Ukraine, đặc biệt là tại thành phố Bakhmut thuộc tỉnh Donetsk, tiếp tục leo thang từng ngày. Mới đây có thông tin cho rằng chính quyền Kiev đã ban hành lệnh cấm dân thường và tình nguyện viên tiếp cận thành phố chiến lược này. Đây liệu có phải là bước đầu tiên trong kế hoạch rút quân khỏi Bakhmut của lực lượng Ukraine? Trong khi đó, lãnh đạo Cộng hòa Chechnya thuộc Nga khẳng định Moscow đủ quân, đủ sức giành quyền kiểm soát các đô thị quan trọng của Ukraine, bao gồm thủ đô Kiev. Ở một diễn biến khác, tư lệnh Pháp mô tả lính đánh thuê Wagner của Nga là một đối thủ đáng gờm. Tổng thống Moldova bị cáo buộc tìm cách kéo đất nước vào xung đột Ukraine. Theo tờ Le Monde của Pháp, kinh tế Nga không sụp đổ như phương Tây dự báo, dù hứng chịu hàng loạt biện pháp trừng phạt. Các tin tức quốc tế đáng chú ý khác, NATO thành lập đơn vị chống lại mối đe dọa đối với cơ sở hạ tầng dưới biển. Cùng lúc, mối quân sự này cũng ra mắt mạng lưới giám sát mới. Ở Colombia, chính phủ và phiến quân ELN nối lại đàm phán hòa bình. New Zealand ban bố tình trạng khẩn cấp quốc gia trước cơn bão kinh hoàng Gabriel. Mexico vinh danh chú chó cứu hộ tử nạn khi làm nhiệm vụ ở Thổ Nhĩ Kỳ. Tiền vệ Jacob Gento công khai là người đồng tính. Ở Australia, lần đầu tiên áp dụng phương thức bảo tồn động vật hoang dã bằng hốc lỗ cây. Amazon thử nghiệm taxi tự hành trên đường phố. Mỗi ngày một câu chuyện, một hình ảnh đáng chú ý. Nhân ngày Valentine 14 tháng 2, hãy cùng đến Anh để ngắm nhìn khu rừng sồi hình trái tim, món quà đặc biệt của một người đàn ông làm nghề nông muốn gửi đến người vợ quá cố. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình Thế giới hôm nay ngày 14 tháng 2. Như thường lệ, chương trình mở đầu với các tin tức cập nhật về xung đột Đông Âu. Trước tiên là những diễn biến tại khu vực tiền tuyến Donetsk, miền đông Ukraine. Theo tờ New York Times, chính quyền Kiev mới đây đã cấm dân thường và tình nguyện viên tiếp cận thành phố Bakhmut, nơi chứng kiến cuộc giao tranh ác liệt giữa Nga và Ukraine trong nhiều tháng qua. Hãng tin nhận định đây có thể là khởi đầu cho việc Ukraine rút quân khỏi địa điểm chiến lược này. Tờ New York Times cho rằng quyết định cấm dân thường và tình nguyện viên vào Bakhmut cho thấy quân đội Ukraine không thể kiểm soát tình hình ngay ở các khu vực trong thành phố, được coi là tương đối an toàn, chẳng hạn như các quận dọc bờ Tây sông Bakhmutka. Bài báo đồng thời dẫn tuyên bố mới đây của Bộ Quốc phòng Nga cho biết họ đã giành quyền kiểm soát khu vực Krasnaya Gora, phía bắc Bakhmut. Cuối tuần trước, hãng tin Karimenko Times của Ukraine đưa tin, một chỉ huy Ukraine có biệt danh Maria cho biết lệnh cấm vào Bakhmut sẽ bắt đầu có hiệu lực vào ngày 13 tháng 2, ngoại trừ những người có giấy phép đặc biệt. Theo hãng tin, động thái này là cần thiết nhằm đảm bảo an toàn cho dân thường. Hiện Ukraine chưa có bình luận chính thức về những thông tin trên. Hôm 13 tháng 2, lãnh đạo Cộng hòa Chechnya thuộc Nga, ông Ramzan Kadyrov tiếp tục có bình luận gây chú ý về xung đột Nga-Ukraine. Cụ thể, vị quan chức này nói lực lượng Nga hiện nay đủ sức giành quyền kiểm soát nhiều đô thị quan trọng của Ukraine, trong đó có thủ đô Kiev. Phát biểu trong cuộc phỏng vấn trên kênh truyền hình quốc gia Nga Rossiya 1, lãnh đạo Chechnya Kadyrov cho biết lực lượng chúng ta đủ mạnh để tiến đến Kiev vì có được nơi này. Tất cả các đơn vị thuộc Bộ Quốc phòng, vệ binh quốc gia, cảnh sát và cả những lực lượng khác đều sẵn sàng nhận lệnh từ Tổng tư lệnh tối cao. Trong cuộc phỏng vấn, ông Kadyrov cũng đề cập đến hai thành phố quan trọng ở Đông Bắc và miền Nam Ukraine là Kharkiv và Odessa. Ông nói rằng Nga cần giành những địa điểm này để đảm bảo an ninh quốc gia. Người đứng đầu Cộng hòa Chechnya đồng thời nhấn mạnh Nga chưa sử dụng toàn bộ sức mạnh, cũng như tuyên bố rằng các nhiệm vụ của chiến dịch quân sự đặc biệt sẽ hoàn thành 100% trong năm nay. Do đó, ông cho rằng thật sai lầm nếu ngồi vào bàn đàm phán với Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky. Hiện phía chính quyền Kiev chưa phản hồi về phát biểu của lãnh đạo Chechnya. Vào giai đoạn đầu của cuộc xung đột, Nga đã thất bại trong việc giành quyền kiểm soát Kiev. Ở thời điểm đó, Bộ Quốc phòng Nga cho biết quyết định rút quân là nhằm tái bố trí lực lượng, dồn lực cho mặt trận Donbass. Trong khi đó, hãng tin France 24 của Pháp mới đây đã dẫn lời một tướng hàng đầu của Pháp nhận định rằng nhóm lính đánh thuê Wagner, lực lượng đang đóng vai trò chủ chốt trong các cuộc tiến công dồn dập của Nga ở mặt trận miền đông Ukraine, là một đối thủ đáng gờm. Đại tướng Pierre Steele, tư lệnh lục quân Pháp hôm 13 tháng 2 nói, Wagner đang gửi đi thông điệp rằng khi chúng tôi phải đối đầu với họ ở một nơi nào đó, họ sẵn sàng trả bằng máu để đạt được mục tiêu của mình.
Theo vị tướng, các nhóm lính đánh thuê như Wagner sẽ tiếp tục phát triển, đóng một vai trò quan trọng trong tương lai, nhưng phần lớn sẽ không có được thành tựu tương tự Wagner vì thiếu sự hậu thuẫn từ quốc gia. France 24 cho rằng tướng Strill đang ám chỉ đến mối liên hệ chặt chẽ giữa người sáng lập Wagner, tỷ phú Yevgeny Prigozhin với Tổng thống Nga Vladimir Putin. Họ đang chiến đấu và chấp nhận trả giá đắt để củng cố vị thế tại Điện Kremlin. Họ đặt ra cho chúng ta nhiều mối quan ngại khi họ đang chứng tỏ rằng họ là một đối thủ đáng gờm. Tư lệnh lục quân Pháp bổ sung. Được thành lập vào năm 2014, tập đoàn Wagner đã đóng vai trò chủ chốt trong các thắng lợi gần đây của Nga tại các khu vực định cư gần thành phố chiến lược Bakhmut, miền đông Ukraine. Gần đây, nhà sáng lập Prigozhin dự báo rằng Nga sẽ mất 1 năm rưỡi đến 2 năm để kiểm soát được toàn bộ Donetsk và Luhansk. Khi các cuộc giao tranh vẫn tiếp diễn ở Ukraine, các binh sĩ nước này tiếp tục gấp rút hoàn thành các khóa huấn luyện sử dụng vũ khí ở các quốc gia đồng minh. Trong đó, một nhóm các quân nhân của lực lượng vũ trang Ukraine đang được học cách vận hành và bảo dưỡng xe tăng Leopard 2 do Đức sản xuất tại Ba Lan. Thiếu tá Vadim Kodak thuộc Lữ đoàn xe tăng số 4 của quân đội Ukraine nói với Reuters rằng ông đã nghỉ hưu ở tuổi 57, nhưng giờ đây ông đã tái gia nhập quân đội. Ông Kodak cho rằng xe tăng Leopard 2 là sự trợ giúp đắc lực cho lực lượng Kiev. Đồng thời, các binh sĩ Ukraine cũng sẽ được học những kinh nghiệm chiến đấu ở Ba Lan. Đầu tuần này, Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda đã đích thân đến thăm một doanh trại huấn luyện binh sĩ Ukraine sử dụng xe tăng Leopard 2 ở nước này. Phát biểu tại trung tâm huấn luyện, nhà lãnh đạo đã ca ngợi tốc độ học hỏi của quân đội Ukraine. Ông nói, các binh sĩ vừa mới đến Ba Lan từ chiến trường. Chỉ cần nhìn vào gương mặt của họ, bạn sẽ thấy rằng đây là những người đã từng trải qua những điều khủng khiếp như thế nào. Tuần trước, Bộ trưởng Quốc phòng Đức Boris Pistorius cho biết lô hàng xe tăng Leopard 2 đầu tiên sẽ đến Ukraine vào tháng 3 hoặc tháng 4. Các tin tức đáng chú ý khác về xung đột Nga-Ukraine. Hãng thông tấn TASS của Nga đưa tin, mới đây phe đối lập Moldova đã lên tiếng chỉ trích Tổng thống nước này Maia Sandu vì cho rằng nữ lãnh đạo đang tìm cách kéo đất nước vốn theo đuổi lập trường trung lập vào cuộc xung đột ở Ukraine. Đảng Xã hội đã đăng tải một thông báo trên trang web chính thức, trong đó có đoạn Đảng lên án tuyên bố của Tổng thống Maia Sandu tại cuộc họp hôm 13 tháng 2 về việc cáo buộc Nga thực hiện âm mưu đảo chính gây bất ổn ở Moldova. Phe đối lập yêu cầu nữ lãnh đạo phải công khai bằng chứng cụ thể. Nếu không, một tuyên bố như vậy sẽ bị coi là hành động khiêu khích nhằm kéo Moldova vào cuộc xung đột Ukraine, gây căng thẳng xã hội trong nước, đe dọa và gia tăng đàn áp các chính trị gia bất đồng chính kiến. Trước đó, Tổng thống Sandu vào cùng ngày nói rằng các cơ quan đặc biệt của Moldova đã tìm thấy bằng chứng chứng minh lời cảnh báo của Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho rằng Nga có kế hoạch gây bất ổn tình hình ở Moldova. Bà cho rằng các cuộc biểu tình phản đối chính phủ ở nước này vào năm ngoái và cuộc khủng hoảng năng lượng hiện nay là một phần trong âm mưu này. Hiện Nga và Ukraine chưa phản hồi về thông tin trên. Gần đây, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov nói rằng phương Tây đang có ý muốn biến Moldova thành một Ukraine thứ hai, theo đuổi con đường chống Moscow. Nhà ngoại giao hàng đầu của Nga lưu ý Tổng thống Sandu của Moldova đang mong muốn gia nhập NATO và sẵn sàng để đất nước thống nhất với Romania. Cùng ngày, Ngoại trưởng Hungary Peter Szijjarto đã đáp chuyến bay xuống sân bay thủ đô Minsk của Belarus trong chuyến thăm chính thức nhằm giữ các kênh liên lạc mở với nước này, giữa bối cảnh mối quan hệ giữa Belarus và phương Tây gia tăng căng thẳng liên quan đến xung đột Ukraine. Đây là lần đầu tiên kể từ năm 2020, một quan chức cấp cao từ một quốc gia thành viên Liên minh châu Âu EU đến thăm Belarus. Chia sẻ trên mạng xã hội, Ngoại trưởng Hungary Szijjarto cho biết, trong các cuộc hội đàm ở Belarus, ông đại diện cho lập trường của Hungary đối với việc truyền tải thông điệp kêu gọi tìm kiếm giải pháp hòa bình ở Ukraine. Chuyến thăm của ông Szijjarto diễn ra trong bối cảnh EU đang xem xét gói trừng phạt tiếp theo đối với Belarus. Kể từ năm 2020, khối 27 quốc gia thành viên châu Âu đã áp đặt hàng loạt biện pháp trừng phạt Belarus liên quan đến các cáo buộc có gian lận trong cuộc bầu cử tổng thống ở nước này và vì lập trường ủng hộ Nga trong cuộc xung đột Ukraine. Sau khi chiến sự Ukraine nổ ra, Hungary, một thành viên EU, liên tục thể hiện quan điểm đối lập với lập trường cứng rắn của khối về Nga. Thủ tướng Hungary Viktor Orbán cho biết nước này đứng ngoài cuộc chiến giữa Nga và Ukraine. Nhà lãnh đạo từng nhiều lần kêu gọi các giải pháp hòa bình ở Ukraine. Ông đồng thời từ chối viện trợ vũ khí cho Kiev, cũng như chỉ trích các biện pháp trừng phạt của EU đối với Moscow vì cho rằng động thái này gây tổn hại đến nền kinh tế châu Âu. Thưa quý vị, kể từ sau khi mở chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine, Nga đã hứng chịu một số lệnh trừng phạt kỷ lục của phương Tây nhằm vào nhiều lĩnh vực, đặc biệt là kinh tế.
Tuy nhiên, nền kinh tế Nga lại chứng tỏ được khả năng chống chịu mạnh mẽ hơn so với dự đoán của phương Tây. Đây là nhận định được tờ báo Pháp Le Monde trong bài viết về tình hình kinh tế Nga trong 12 tháng qua. Bài báo của Le Monde nêu rõ, có một điều chắc chắn duy nhất là nền kinh tế Nga đã không sụp đổ như phương Tây tuyên bố kể từ khi bắt đầu áp đặt các biện pháp trừng phạt vào tháng 3 năm ngoái, với tổng cộng 9 vòng trừng phạt cho đến nay. Tháng trước, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF đã đưa ra một số dự báo gây bất ngờ và khiến phương Tây thất vọng. Theo cơ quan này, suy thoái kinh tế của Nga năm 2022 chỉ ở mức 2,2%, thấp hơn nhiều so với dự đoán là 8,5%. Theo Le Monde, hoạt động kinh doanh ở Nga sẽ tăng 0,3% trong năm nay và 2,1% vào năm 2024, cao hơn so với mức dự báo 1,6% ở khu vực đồng euro. Tờ báo nhận định những số liệu này đã chứng minh được khả năng chống chịu của Nga trước các lệnh trừng phạt. Hiện nay, Liên minh châu Âu đang thảo luận vòng trừng phạt thứ 10 nhằm vào Nga. Các biện pháp này dự kiến sẽ được công bố vào ngày 24 tháng 2 tới, thời điểm đánh dấu cuộc xung đột ở Ukraine tròn một năm. Hôm 13 tháng 2, Phó Thủ tướng Nga Alexander Novak cho biết nước này có kế hoạch cung cấp hơn 80% lượng dầu xuất khẩu và 75% sản phẩm dầu mỏ cho các nước thân thiện trong năm 2023. Trong cuộc phỏng vấn với tạp chí Chính sách Năng lượng, Phó Thủ tướng Novak nói thêm, chúng tôi vẫn đang tìm kiếm và khám phá các thị trường mới. Ông đồng thời lưu ý, việc các nước phương Tây ngày càng xa lánh dầu của Nga đã gây ra sự bất ổn cho thị trường dầu mỏ toàn cầu, cũng như tác động tiêu cực đến nền kinh tế của chính các quốc gia áp đặt các giới hạn. Theo Phó Thủ tướng Novak, năm 2022, sản lượng khai thác dầu của Nga đạt hơn 535 triệu tấn, tăng 2% so với năm trước, trong khi xuất khẩu dầu cũng tăng 7,6% lên 242 tấn. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác trên thế giới. Thưa quý vị, hôm 13 tháng 2, Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho biết khối quân sự sẽ thành lập một cơ quan điều phối mới để chuyên giải quyết các mối đe dọa đối với cơ sở hạ tầng dưới biển. Thông báo của ông Jens Stoltenberg được đưa ra vài ngày sau khi phóng viên điều tra Seymour, người Mỹ, cho biết Mỹ và Na Uy đã đứng sau vụ nổ đường ống Nord Stream hồi năm ngoái. Trong buổi họp báo ở Bruxelles, ông Stoltenberg nói rằng bảo vệ cơ sở hạ tầng dưới đại dương cũng sẽ là ưu tiên hàng đầu trong chương trình nghị sự của NATO. Chúng tôi đã nghiên cứu vấn đề này trong nhiều năm và từ giờ sẽ tập trung vào nó nhiều hơn. Theo ông Stoltenberg, đơn vị điều phối sẽ được thành lập tại trụ sở chính của NATO. Đây sẽ là nỗ lực mới mà Liên minh quân sự muốn thực hiện để chống lại các mối đe dọa nhắm tới cơ sở hạ tầng dưới biển, trong đó bao gồm cả đường dây cáp và đường ống. Các kế hoạch tiếp theo cho đơn vị điều phối sẽ được quyết định tại Hội nghị thượng đỉnh NATO ở Litva vào tháng 7. Tuần trước, phóng viên từng đoạt giải thưởng danh giá Pulitzer Seymour đã cáo buộc Mỹ ra lệnh phá hủy đường ống dẫn dầu Nord Stream chạy từ Nga sang Đức. Nhà Trắng đã lên tiếng phản đối và khẳng định báo cáo của ông Hur là hoàn toàn sai sự thật. Trong khi đó, Nga cho rằng Mỹ đang muốn phá vỡ mối quan hệ tốt đẹp giữa Nga và Đức. Cũng trong buổi họp báo ngày 13 tháng 2, Tổng thư ký Jens Stoltenberg tiết lộ rằng NATO sẽ khởi động một mạng ảo, trong đó có các vệ tinh quốc gia và thương mại. Ông Stoltenberg nói rằng mạng ảo mới sẽ cải thiện hoạt động tình báo và giám sát của NATO, cũng như hỗ trợ các nhiệm vụ liên minh. Mạng giám sát sẽ cho phép điều hướng, liên lạc và cảnh báo tốt hơn về các vụ phóng tên lửa. NATO thông báo thành lập mạng giám sát mới sau khi Bộ Ngoại giao Nga cảnh báo vệ tinh thương mại của phương Tây sử dụng Ukraine cũng sẽ là mục tiêu quân sự của Nga. Ông Stoltenberg thừa nhận rằng mạng lưới mới và việc bổ sung vũ khí là điều cần thiết cho liên minh quân sự lớn nhất thế giới sau gần một năm xung đột Đông Âu nổ ra. Ngoài ra, vị Tổng thư ký cũng tái khẳng định sẽ sát cánh cùng Ukraine. Ông cũng ám chỉ đến việc NATO sẽ mở rộng hoạt động ở Đông Âu. Ông Stoltenberg nói rằng các bộ trưởng quốc phòng đã đồng ý tăng cường hỗ trợ cho Bosnia và Herzegovina, Georgia, Moldova. Hiện cả ba quốc gia mà ông Stoltenberg nhắc đến đều không phải là thành viên của NATO, nhưng khối đã hợp tác với họ kể từ khi xung đột Ukraine xảy ra. Hiện Moldova cùng với Bosnia và Herzegovina đã nhận tư cách ứng cử viên Liên minh châu Âu, còn Georgia đã nộp đơn xin gia nhập EU vào tháng 3 năm ngoái. Trong khi đó, Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock vào cùng ngày đã lên tiếng kêu gọi Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary mở đường cho Phần Lan và Thụy Điển gia nhập NATO. Bà Baerbock khẳng định các thành viên NATO không được chậm trễ trong việc phê chuẩn đơn xin gia nhập liên minh của hai quốc gia Bắc Âu này. Trong cuộc họp báo ở Helsinki, bà Baerbock cho rằng sự gia nhập của Phần Lan và Thụy Điển sẽ củng cố liên minh quân sự lớn nhất thế giới và tốt nhất là cả hai quốc gia nên gia nhập cùng lúc. Ngay sau khi Nga thực hiện hoạt động quân sự đặc biệt Ukraine vào năm ngoái, Thụy Điển và Phần Lan đã nhanh chóng nộp đơn xin gia nhập NATO.
Các thành viên của khối quân sự đã đồng ý, ngoại trừ Thổ Nhĩ Kỳ và Hungary. Ankara chấp thuận phê chuẩn tư cách thành viên cho Phần Lan, nhưng lại yêu cầu Thụy Điển cứng rắn hơn với Đảng Công dân Người Quốc mà Thổ Nhĩ Kỳ cho là đứng sau âm mưu đảo chính hồi năm 2016. Thổ Nhĩ Kỳ và Thụy Điển tiếp tục căng thẳng khi một vụ đốt kinh Koran xảy ra ở Stockholm. Ngay sau đó, Tổng thống Erdogan đã hoãn đợt phê chuẩn tư cách thành viên của Thụy Điển. Trong khi đó, hồi tháng 11 năm 2022, Thủ tướng Hungary Viktor Orbán cho biết Hungary xem xét việc phê chuẩn đơn xin gia nhập NATO của Phần Lan và Thụy Điển vào đầu năm nay. Tại thủ đô Rome của Italy, Tổng thống nước này Sergio Mattarella hôm 13 tháng 2 đã tiếp tiểu vương Qatar Tamim bin Hamad Al Thani tại cung điện Quirinal. Cuộc gặp còn có sự tham gia của một số quan chức cấp cao chính phủ Italy như Ngoại trưởng Antonio Tajani và Bộ trưởng Quốc phòng Guido Crosetto, thông tin được Reuters đăng tải. Đây là một trong những hoạt động trong chuyến thăm chính thức của tiểu vương Qatar đến Italy. Hai nhà lãnh đạo sau đó đã tổ chức một cuộc thảo luận về mối quan hệ song phương và những cơ hội giúp hai nước thúc đẩy hợp tác ở nhiều lĩnh vực. Một số vấn đề ở khu vực và quốc tế cũng được hai bên trao đổi. Trong một bài đăng trên Twitter, tiểu vương Amir ca ngợi, chúng tôi có mối quan hệ đặc biệt mang tính xây dựng với đất nước Italy thân thiện. Chúng tôi có nhiều cơ hội đầy hứa hẹn để gia tăng sự hợp tác, đặc biệt trong lĩnh vực quốc phòng, an ninh và năng lượng. Tôi và Tổng thống Italy Mattarella đã thống nhất sẽ tận dụng những cơ hội này vì lợi ích của hai quốc gia và người dân hai nước. Sau phiên họp, Tổng thống Italy đã mời tiểu vương Qatar và phái đoàn dùng bữa tiệc trưa. Cùng ngày, tiểu vương Amir đã rời Rome, kết thúc chuyến thăm chính thức tới Italy, hướng tới điểm dừng chân tiếp theo là Pháp. Cũng trong ngày 13 tháng 12, chính phủ Colombia và nhóm nổi dậy quân đội giải phóng quốc gia ELN đã nối lại cuộc đàm phán hòa bình tại thành phố Mexico. Trước đó, các bên đã ngưng đối thoại do hiểu lầm về lệnh ngừng bắn. Mexico là một trong những quốc gia bảo lãnh cho các cuộc đàm phán, cùng với Na Uy, Venezuela, Cuba, Brazil và Chile. Vòng thương lượng đầu tiên diễn ra nhằm chấm dứt xung đột giữa chính phủ Colombia và nhóm phiến quân ELN là vào tháng 11 năm ngoái. Vào đêm giao thừa cuối năm 2022, Tổng thống Colombia Gustavo Petro đã ban hành lệnh ngừng bắn, vốn đã được thống nhất với quân ELN và các nhóm nổi dậy khác. Nhưng chỉ vài ngày sau đó, ELN cho biết đó là một đề nghị chưa được đồng ý. Trong khi đó, chính phủ Colombia đổ lỗi ELN đang có nhầm lẫn. ELN là nhóm phiến quân lâu đời nhất còn tồn tại ở Colombia, được thành lập bởi các linh mục Công giáo vào năm 1964. Các cuộc đàm phán là nền tảng để chính quyền Tổng thống Petro mang lại hòa bình hoàn toàn cho Colombia. Tại cuộc họp ở Mexico, các nhà lãnh đạo của cả hai bên đều cho biết buổi thảo luận sẽ tập trung vào lệnh ngừng bắn song phương và các thỏa thuận liên quan đến viện trợ nhân đạo cho những khu vực ở Colombia bị ảnh hưởng nặng nề bởi xung đột kéo dài nhiều thập kỷ. Pablo Beltran, đại diện của nhóm phiến quân ELN, đã đưa ra quan điểm cũng như nỗi bất bình của họ về cuộc chiến chống ma túy, khủng bố và bất bình đẳng xã hội ở Colombia. Ông Beltran nói rằng, nền kinh tế và chính phủ phải phục vụ xã hội. Đây là sự thay đổi mà chúng tôi đã đấu tranh để có được hòa bình và công lý. Tiếp nối chương trình là các tin tức xã hội, văn hóa, thể thao đáng chú ý. Thưa quý vị, ngay trong sáng nay, New Zealand đã ban bố tình trạng khẩn cấp quốc gia lần thứ 3 trong lịch sử khi cơn bão Gabrielle gây ra lũ lụt, sạt lở đất và sóng biển dâng cao trên diện rộng. Nhiều người đã phải đi sơ tán hoặc bị mắc kẹt trên các mái nhà. Thủ tướng Chris Hipkins tuyên bố tình trạng khẩn cấp và phát biểu rằng đây là một đêm kinh hoàng đối với người dân New Zealand, nhất là khu vực đảo Bắc. Rất nhiều gia đình đã di tản, nhà cửa bị mất điện, thiệt hại xảy ra trên khắp đất nước. Bão Gabrielle hiện cách thành phố Auckland 100 km về phía đông. Theo cơ quan dự báo thời tiết New Zealand, cơn bão dự kiến sẽ di chuyển theo hướng đông và đông nam, song song với bờ biển. Thủ tướng Hipkins cho biết chính phủ đang hỗ trợ nhiều nhất có thể để ứng phó với cơn bão. Lực lượng phòng vệ tại các địa phương cũng đã cung cấp rất nhiều hỗ trợ hậu cần, giúp sơ tán, giữ cho các nguồn cung cấp thiết yếu được vận chuyển kịp thời. New Zealand đã tuyên bố tình trạng khẩn cấp quốc gia sau trận động đất vào năm 2011 và khi đại dịch COVID-19 tấn công vào năm 2020. Mới đây, quân đội, các đội cứu hộ và người dân Mexico đã vinh danh Proteo, chú chó cứu hộ thiệt mạng khi đang thực hiện nhiệm vụ tìm kiếm nạn nhân động đất ở Thổ Nhĩ Kỳ. Hội Chữ Thập Đỏ, quân đội và Hải quân Thổ Nhĩ Kỳ đã tổ chức lễ tưởng niệm cho Proteo tại thành phố Adıyaman, Thổ Nhĩ Kỳ. Buổi lễ kết thúc với màn điểm danh tất cả những chú chó cứu hộ tham gia nhiệm vụ, kết thúc bằng tên của Proteo.
Trên Twitter, Bộ Quốc phòng Mexico cũng đã đăng bài tưởng nhớ Proteo với nội dung "Bạn đã hoàn thành nhiệm vụ của mình, xin cảm ơn vì những nỗ lực đó." Nhiều người dân nước này cũng bày tỏ nỗi thương tiếc chú chó trên mạng xã hội. Proteo là một trong 16 chú chó cứu hộ được lực lượng Mexico mang đến Thổ Nhĩ Kỳ tham gia nỗ lực cứu hộ các nạn nhân động đất. Chú chó qua đời vào cuối tuần qua. Trong một bài đăng trên mạng xã hội, người huấn luyện Proteo mô tả đây là một chú chó mạnh mẽ và chăm chỉ. Anh hy vọng cả đất nước Mexico sẽ nhớ đến người anh hùng 4 chân này. Trước đó, Proteo đã giúp xác định vị trí của 2 nạn nhân động đất còn sống dưới đống đổ nát. Vào cuối tuần này, lễ hội hóa trang nổi tiếng nhất thế giới sẽ diễn ra tại thành phố Rio de Janeiro của Brazil. Để chuẩn bị cho sự kiện này, người dân địa phương hiện nay đang háo hức mua sắm trang phục, mặt nạ cùng nhiều phụ kiện sặc sỡ khác. Trên con phố mua bán tấp nập người qua lại, các cửa hàng bày bán nhiều mặt hàng như túi xách óng ánh, váy vải tuyên hay trang phục siêu nhân. Một người dân địa phương tên Gabriel Perea Andre, 23 tuổi, làm nghề họa sĩ cho biết giá cả thị trường năm nay phải chăng. Trong khi đó, thương nhân Ladivan Souza da Silva, 49 tuổi, chia sẻ, rất nhiều người đến đây mua sắm, tạ ơn Chúa, doanh số bán hàng của cửa hàng đã tăng hơn 100%. Theo Reuters, tất cả người dân Rio de Janeiro đều hy vọng rằng lễ hội hóa trang năm nay sẽ thúc đẩy nền kinh tế thành phố sau thời gian đại dịch Covid-19, khiến ngành du lịch địa phương thiệt hại hàng triệu đô la. Công ty du lịch Rio ước tính lễ hội sẽ mang lại khoảng 5 tỷ Reais, tương đương 970 triệu đô la. Đến với chuyển động thể thao quốc tế, thưa quý vị, mới đây tiền vệ người Cộng hòa Séc Jakub Dranto đã đăng một video lên mạng xã hội công khai bản thân là người đồng tính. Thông tin được Reuters đăng tải. Trên Twitter cá nhân, Dranto chia sẻ, "Tôi là người đồng tính và tôi không muốn che giấu bản thân mình. Giống như mọi người, tôi muốn sống cuộc sống của mình một cách tự do, không sợ hãi, không định kiến, không bạo lực, nhưng bằng tình yêu." Ngay sau đó, dòng trạng thái này nhận được nhiều sự chú ý. Cầu thủ 27 tuổi đang chơi cho Sparta Prague, theo dạng cho mượn từ câu lạc bộ Getafe ở La Liga. Trước đó, Dranto từng có khoảng thời gian thi đấu cho Udinese ở Syria. Anh cũng có 45 lần khoác áo đội tuyển quốc gia Cộng hòa Séc. Tài khoản Twitter của câu lạc bộ Sparta Prague sau đó đã chia sẻ lại video của Dranto với dòng trạng thái: "Bạn nhận được sự ủng hộ từ chúng tôi. Hãy sống cuộc sống của bạn, Jacob." Giải đấu danh tiếng Premier League cũng phản hồi video của Dranto với dòng bình luận: "Chúng tôi luôn bên bạn, Jacob. Bóng đá dành cho tất cả mọi người." So với bóng đá, nơi nữ có nhiều cầu thủ tuyên bố thuộc cộng đồng LGBTQ, hiếm có trường hợp những đồng nghiệp nam công khai giới tính của mình. Năm ngoái, Jack Daniel thi đấu cho câu lạc bộ Blackpool ở giải hạng 2, trở thành cầu thủ chuyên nghiệp nam đầu tiên ở Anh công khai là người đồng tính. Ở Australia, trong khi môi trường sống của động vật hoang dã của đất nước bị đe dọa, thì một nhà sinh học tên Masterburn vừa nghĩ ra một cách sáng tạo khi dùng công cụ Holohob làm ra các hốc cây trở thành nơi trú ẩn cho hàng trăm loài động vật. Theo anh Stephen, một lỗ hổng tự nhiên sẽ mất ít nhất từ 70 đến 120 năm để bắt đầu hình thành. Hiệp hội Hoang dã ở Australia đã ước tính khoảng 303 loài động vật bản địa thường trú ẩn trong các hốc cây tự nhiên. Do đó, các hốc cây nhân tạo sẽ là giải pháp hữu hiệu cho môi trường sống của các loài động vật. Holohob là một đầu cắt có tốc độ quay lên đến 11.000 vòng một phút, dùng để khoét vào gỗ cây. Chúng ta có thể lắp đặt các hốc cây nhân tạo chưa đến 1 tiếng đồng hồ. Chúng sẽ là giải pháp thay đổi cuộc chơi. Các hốc cây nhân tạo có thể tồn tại hàng trăm năm. Mỗi năm, một thế hệ động vật mới sẽ được sản sinh. Tại thung lũng mặt trời, anh Stephen đã theo dõi một hốc cây mới do một người trồng cây tên Eamon Dempsey tạo ra. Dempsey chỉ dùng công cụ Holohob để lắp đặt các hốc cây ngay trên cây thay vì chặt chúng. Cơ quan động vật hoang dã và công viên quốc gia New South Wales đã bắt đầu sử dụng Holohob để tạo môi trường sống rất cần thiết cho động vật hoang dã ở Australia. Trong khi đó, mới đây, Ru, công ty con của Amazon chuyên phát triển các phương tiện tự hành, đã thử nghiệm thành công chiếc taxi tự lái trên đường phố với các nhân viên của Amazon là hành khách. Chiếc taxi tự hành bắt đầu được thử nghiệm vào ngày 11 tháng 2 trên quãng đường đi từ trụ sở chính của Ru ở thành phố Foster, California đến một tòa nhà khác của công ty. Chiếc taxi phục vụ như một phương tiện đưa đón nhân viên miễn phí, đồng thời giúp công ty cải tiến công nghệ. Giám đốc điều hành của Ru, bà Aisha Evan, nói với các phóng viên rằng việc đưa taxi tự hành ra đường phố là cách để công ty có thể quan sát nhiều nhu cầu khác nhau cũng như nắm rõ các quy định cần thiết. Bà Evan
từ chối tiết lộ thời gian mà taxi tự hành chính thức ra mắt công chúng, vì điều này cần có giấy phép của chính phủ. Theo Reuters, phân khúc xe tự động đã không phát triển nhanh như dự kiến ban đầu vì công nghệ tự lái được cho là khó kiểm soát. Cả những hãng xe lớn như Ford và Volkswagen đều thông báo đóng cửa bộ phận tự lái của mình vào mùa thu năm ngoái và chỉ tập trung vào công nghệ hỗ trợ người lái, mang lại nhiều thuận lợi hơn. Hiện vẫn còn công ty Cruise và Alphabet, công ty mẹ của Google, còn theo đuổi công nghệ tự lái. Taxi tự hành của Cruise được chế tạo như một phương tiện hoàn toàn tự động ngay từ lúc đầu, thay vì là một chiếc xe hơi thông thường có thêm công nghệ tự lái, xe sẽ không có vô lăng hay bàn đạp thắng, có 4 chỗ ngồi. Nhà bán lẻ trực tuyến Amazon đã tích cực mở rộng sang lĩnh vực công nghệ xe tự lái và mua lại Cruise với giá 1,3 tỷ đô la vào năm 2020. Thưa quý vị, hôm nay là ngày 14 tháng 2, ngày Valentine, ngày mà những cặp đôi sẽ dành cho nhau những cử chỉ tình cảm. Nhân dịp này, thì một người nông dân tên là Winston Horse sống ở Tây Nam nước Anh đã tạo ra một khu rừng hình trái tim làm quà gửi đến người vợ đã qua cố của mình. Người đàn ông đã trồng khu rừng đặc biệt này bằng hàng nghìn quả sồi trong nhiều thập kỷ qua, kể từ khi vợ ông, bà Janet, qua đời. Khu vườn hình trái tim có tâm hướng về ngôi nhà nơi hai vợ chồng từng sinh sống. Và sau đây thì mời quý vị hãy cùng với chúng tôi nhìn ngắm món quà đặc biệt của ông Howard, và hình ảnh này sẽ thay cho lời kết của chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.